Hiệu quả nhanh nhắn tin bằng iMessage. Trong nội dung video này, chúng ta cùng xem xét tin nhắn văn bản. Vào thời điểm hiện tại này, tôi tin rằng bất kỳ ai sử dụng điện thoại thông minh đều biết nhắn tin. Ý nghĩa thật đằng sau của tin nhắn là liên lạc ngay lập tức theo nghĩa như bạn đang gọi điện thoại, nhưng ít trang trọng hơn so với việc bạn gửi email. Hiện nay trên các thiết bị sử dụng iOS như iPhone, iPad, khi bạn đang thực hiện nhắn tin, thì bạn đang sử dụng một ứng dụng có tên gọi là iMessage. Hoạt động của ứng dụng này như nhắn tin văn bản hoàn toàn miễn phí. Giờ đây bạn có thể nhắn tin cho bạn bè, nhóm làm việc mà không bị nhà mạng tính phí. Ứng dụng iMessage hoạt động tốt trên cả mạng di động và Wi-Fi. Để hoạt động trên ứng dụng iMessage, bạn cần sử dụng số điện thoại. Khi bạn dùng iPhone và Apple ID cho thiết bị iPad hoặc thậm chí là máy Mac, bạn cần bật ứng dụng iMessage lên bằng cách chạm vào Setting, chọn iMessage, bật tính năng iMessage. Bạn cần đăng nhập tài khoản Apple ID, nếu không iOS sẽ yêu cầu bạn thực hiện việc đó. Trong phần Send and Receive, tôi tìm thấy danh sách tất cả địa chỉ email đã liên kết với Apple ID, và từ đây tôi có thể lựa chọn địa chỉ email cho ứng dụng iMessage. Lời khuyên từ tôi, bạn nên sử dụng cùng một Apple ID cho các thiết bị iOS và máy Mac của mình. Tôi và các bạn đỡ tốn thời gian cho việc nhận tin nhắn vì chúng đồng bộ cùng nhau. Thực hiện tin nhắn văn bản từ iPhone, bạn cần chạm vào biểu tượng Message. Tại đây, bạn nhìn thấy tất cả các cuộc trò chuyện trước đây và hiện tại của mình. Bạn có thể gửi bất kỳ tin nhắn cho ai đó bằng cách nhấn vào tên của họ. Nếu là người mới, bạn hãy nhấn vào biểu tượng tin nhắn. Sau đó, bạn cần nhập tên hoặc số điện thoại của người nhận. Nếu tên của họ có trong danh bạ, iPhone sẽ đề xuất cho bạn và bạn hãy chọn đúng. Trong trường hợp người nhận sử dụng thiết bị iOS và bạn có thể sử dụng iMessage, thông tin liên hệ đó sẽ xuất hiện màu xanh lam. Sau khi nhập nội dung văn bản và bạn cần chạm vào biểu tượng Send, gửi đi. Trong phiên bản iOS 16 giờ đây, một ưu điểm của iMessage là bạn biết khi nào người nhận đang nhắn tin trả lời. Các bạn hãy chú ý bong bóng bên dưới với các hình elip. Hiệu ứng này màu xanh lam cho tôi biết người nhận đang nhắn tin trả lời. Hơn nữa, với phiên bản nâng cấp iOS 16, Apple đã thêm một số tính năng mới cho tin nhắn, khả năng chỉnh sửa văn bản bạn đã gửi, và thậm chí bạn đã hoàn tất việc gửi tin nhắn. Giả sử tôi đang gửi tin nhắn KDC Trung Sơn đường số 9A và tôi gửi tin nhắn đó. Nhưng ngay sau đó tôi nhận ra rằng mình đã thiếu địa chỉ. Vì vậy, tôi sẽ tiến hành sửa tin nhắn ấy bằng cách từ menu xuất hiện, bạn hãy nhấn vào chỉnh sửa. Điều này hiển thị phiên bản có thể chỉnh sửa văn bản và bạn có thể thực hiện. Tôi sẽ chỉnh sửa văn bản của mình bằng cách thêm vào địa chỉ số 987. Sau khi kiểm tra lại, tôi đã thấy ổn và tiến hành chạm vào nút gửi, và phiên bản đã chỉnh sửa sẽ xuất hiện ngay trên điện thoại của người nhận.
người nhận sẽ nhận được phiên bản đã chỉnh sửa của bạn. Đối với người sử dụng không dùng iOS, cả người gửi và người nhận sẽ thấy phiên bản gốc và phiên bản chỉnh sửa. Và điều quan trọng, bạn cần nhớ trong điều chỉnh tin nhắn là giới hạn trong 15 phút kể từ khi bạn nhấn cho đến khi hoàn tất chỉnh sửa. Các bạn hãy nhớ rằng các tùy chọn chỉnh sửa hoặc hoàn tất chỉnh sửa không bao gồm các bản nhạc của bạn. Nếu bạn muốn gửi video và hình ảnh đến kèm tin nhắn của bạn, bạn nhấn vào biểu tượng mới ảnh. Bạn có thể chụp ảnh trực tiếp hoặc lựa chọn một hoặc nhiều video, hình ảnh từ thư viện. Điều thú vị là chọn nhiều ảnh trong iMessage, bạn chỉ cần vuốt qua chúng như trong dãy băng chuyền. Giờ đây, bạn cũng có thể trả lời và gửi tin nhắn văn bản bằng biểu tượng trực quan. Tôi đã nhận được tin nhắn và tôi sẽ trả lời bằng biểu tượng. Hơn nữa, iOS mới còn trang trí cho tin nhắn của bạn thêm sinh động, gọi là Sandwich Effect, gửi cùng hiệu ứng. Thay vì sau khi bạn gõ nội dung và chạm vào nút gửi, bạn hãy nhấn giữ nút gửi và các hiệu ứng xuất hiện. Bubble, bong bóng, screen, màn hình. Mỗi tùy chọn có nhiều hiệu ứng nhỏ bên trong, ví dụ ồn ào, nhẹ nhàng, sầm sập. Bạn có thể vuốt sang bên trái và tìm hiệu ứng mà các bạn thích. Sau khi tìm được hiệu ứng phù hợp, tôi sẽ chạm vào nút gửi và đây bạn hãy xem hiệu ứng cùng tin nhắn bạn vừa chọn. Tóm lại, nội dung video gửi tin nhắn bằng iMessage. Các bạn đã tìm hiểu về phương pháp gửi tin nhắn giữa các thiết bị iOS và những thiết bị khác. Phương pháp điều chỉnh tin nhắn, gửi tin nhắn cùng các tập tin đính kèm. Hơn nữa, bạn còn được tìm hiểu về phương pháp chọn các biểu tượng cho tin nhắn.
Ngoài ra, bạn còn biết cách gửi tin nhắn kèm những hiệu ứng sinh động. Và bây giờ các bạn hãy thực hành và để lại tin nhắn, tôi sẽ hỗ trợ các bạn hoàn thiện. Trong video tiếp theo, bạn sẽ tìm hiểu về chủ đề làm sao quản lý tin nhắn hiệu quả. Và các bạn cũng đừng quên nhấn like, share và đăng ký để nhận được nhiều video có giá trị. Chúc các bạn thành công!